Chào tất cả các bạn đã đến với kênh YouTube Nhạc Organ. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn bài tiếp theo trong cái loạt bài hướng dẫn về sử dụng phần mềm xử lý âm thanh Sourceforge dành cho người khiếm thị. Và bài hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hai vấn đề. Thứ nhất là vấn đề về cách cho các bạn canh đều hai loa của một file âm thanh, và thứ hai là cách lập tiếng ồn cho một file âm thanh. Vấn đề đầu tiên là về canh đều hai loa cho một file âm thanh. Là cái file âm thanh bây giờ mình trên máy mình đang có một cái file âm thanh mà nó chỉ có một bên loa phải. Nếu các bạn cắm cái tai nghe vào, các bạn nghe hai tai, thì các bạn khi mình phát cái âm thanh này lên thì các bạn nghe là các bạn biết là hiện tại bây giờ nó chỉ ở nằm bên loa phải, bên phải thôi, còn bên trái nó không có. Và các bạn cắm ra loa cũng tương tự như vậy. Loa thì nó cũng có hai, nếu bạn cắm được hai loa thì nó chỉ phát bên loa phải, nó không phát bên loa trái. Rồi bây giờ cái cách làm sao để cho mình nó phát cả hai loa là trong bài này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Rồi bây giờ cái file âm thanh đó mình đã open vào trong Sourceforge rồi các bạn. Mình ấn space bar cho các bạn nghe thử này, là các bạn sẽ nghe chỉ một bên tay phải. Space. Alo alo. 1 2 Đó. 3. Rồi, space bar tạm dừng. Rồi bây giờ cách để các bạn cho nó phát đều hai loa thì cũng như mọi lần trước mình nói là bất kỳ bạn muốn xử lý một cái đoạn âm thanh nào thì các bạn phải chọn cái đoạn các để chọn xong các bạn bôi đen đi thì các bạn mới xử lý được. Ở đây thì cái file âm thanh này nó bị tất cả từ đầu tới cuối, thì mình sẽ chọn tất cả luôn. Thì mình sẽ ấn Ctrl A, sau đó mình sẽ vào menu preset, mình làm bằng cái là ấn Alt P. Alt P menu application menu auto trim slash crop dot dot dot. Rồi menu preset, rồi mũi tên xuống, channel converter dot dot dot. chọn cho mình DC offset X sub menu fade sub menu invert slash flip E mute M normalize dot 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 N no pan slash X resample sub menu S reverse R rotate audio reverse pan normal mute invert fade sub X sub DC offset dot channel converter dot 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 C. Đây các bạn, channel converter dot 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 trên channel CH channel converter dot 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 slower channel converter dot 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 CHANNEL space CONVE channel converter channel converter dot dot dot. Đó, trên converter này các bạn. Channel converter dot dot dot. Faster channel converter dot dot dot. Đó, trên converter đây các bạn nè, mình vào lại menu này, ấn Alt P, xong bạn kéo mũi tên xuống. Một. Channel converter dot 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 C. Đó, ngay cái thứ hai luôn các bạn. Rồi. Channel converter dot dot dot. Trên converter, enter vào đây. Enter leaving menus nat1.mp3 channel converter dash nat1.mp3 preset colon edit combo left bracket size right bracket mono to stereo dash 50% 7 of 18 to set the value use the arrow keys Rồi, to type the value. Ở trong này thì nó có top left bracket rất nhiều cái lựa chọn để cho các bạn lựa chọn, nhưng mà mình thường mình hay lựa chọn cái mục này. Left bracket size right bracket left bracket size right bracket 5.1 surround the stereo. Rồi, left bracket size right bracket 5.1 surround the stereo 4 of 18. Mục này là sẽ nằm vị trí thứ 4 trên 18 mục nha các bạn. Nó có tổng cộng là 18 mục, nhưng mà mình sẽ chọn cái mục thứ 4 này các bạn, nhớ nè. Left bracket size right bracket 5.1 surround the stereo. Size gì đó 5.1 là 5.1, mà nó có chữ stereo mix sao? Left bracket size right bracket 5.1 surround the stereo 4 of 18. Stereo, enter vào đây. Enter, edit, type and text. Rồi. Bây giờ các bạn ấn Ctrl Home về đầu. Top blank. Bạn ấn space cho nó nghe thử. Space. Alo 1 2 Rồi 3. Như vậy là nó đã nghe hai loa rồi các bạn. 5, các bạn 6, nghe thử. 7 8 9. Mình ấn enter để nó kết thúc tiếp thu. 10 11 12 13 14 15 16. Space. Rồi như vậy là vấn đề đầu tiên thì mình đã giúp các bạn giải quyết được là canh đều hay cái nhất là nó phát một loa, mà bây giờ mình canh đều cho nó phát hai loa rồi. Ok rồi. Rồi vấn đề thứ hai hôm nay mình chia sẻ với các bạn đó là về cách mình lọc cái tiếng ồn. Cách mình lọc tiếng ồn thì cũng tương tự. Đầu tiên thì mình cũng phải lựa chọn cái vùng mà mình muốn lọc tiếng ồn cho nó. Ở đây thì mình chọn tất cả luôn đi, Ctrl A. Sau đó mình vô menu
Cortana. Alt tab. Sound Forge. Blank. Menu. Edit. View V. Insert I. Process. Effects C. Menu effect nha các bạn. Escape. On Escape. C á. Leaving menu. Blank. On C và On C, menu menu. effect. Sau các bạn chọn cho mình một Nogi. Ampli. Chorus. Delay. Distortion. Dynamics. Envelope. Flange. Select. Capper. Select. Noise gate. Dot dot dot. N. Noise gate. Dot dot dot. Đó, Nogi chat là cái đây là một hộp thoại đó các bạn. Bạn enter vào đây. Enter. Leaving menus. Nat1.mp3 star. Sony noise gate dash nat1.mp3. Preset colon edit combo. Left parent untitled. Right parent 1 of 7. To set the Ở value đây using là arrow nó keys or cũng type xuất the ra value. một Alt plus R. cái list danh sách để cho các bạn chọn. Nó gồm 7 mục đó. Các bạn ưng chọn cái nào đó là chọn, các bạn kéo mũi tay lên kéo xuống, rồi cũng như tương tự mấy lần trước thì các bạn bấm on P để phát âm thanh các bạn nghe. Đây, bạn on P này. Alt key. Alo 1 Sau đó mình kéo mũi tay 2 xuống. 3 Left bracket size. Right bracket Four. default all parameters. 5 Left 6 bracket size. Right bracket Bảy. long decay time. Đó, có rất nhiều cái chức năng để cho các bạn lựa chọn. mình ấn enter để nó kết thúc Left bracket size. Right bracket noise gate 1. 11 Rồi 12, đó, các bạn ưng chọn cái nào 13, chọn. Các bạn chọn cái 14, nào phù hợp nhất là được. 15, Mình không chọn, mình ấn 16. escape. Escape. Edit. Type in text. Rồi, Escape. mình khuyên các bạn á, các bạn đừng có chọn nó dạng như là nó bớt tiếng ồn quá. Khi mà các bạn mà bạn lọc mà tiếng ồn nó ví dụ càng cao á thì cái âm gió khi người ta mình nói là nó mất âm gió nghe rất là khó chịu. Mà mình bày cho bạn một cách nè, giả sử như nó ồn quá mà bạn lọc không hết được đúng không, thì nó có một cái chức năng nữa, đó là chức năng trong menu process, bạn on P. Alt key. Menu. Sau đó các bạn di chuyển cho mình tới cái mục mute, hoặc là các bạn ấn chữ M đây. Bit channel. DC. X up. Fades up. Invert select. Mute M. Normal. Mute M. Đó, mute M này. Mute. Có mục này khi các bạn enter thì nó sẽ im lặng, thì nó sẽ tạo ra, thì nó sẽ nguyên cái đoạn đó nó sẽ dạng như là im lặng luôn á. Đây, mình ví dụ cho các bạn Escape. dễ Menu hiểu này. bar. Escape. Leaving menus. Nat 1. Ví dụ như là các bạn đi thu một cái chương trình sự kiện đây, họ kêu là thằng MC nói là chỉ còn 1 phút nữa để bắt đầu chương trình. Nó nói vậy xong cái trong 1 phút đó các bạn vẫn thu nghe thì nghe tiếng người nói là rất là ồn. Sau 1 phút đó thì bắt đầu với chương trình mới bắt đầu thì nó nói rồi, thì cái chỗ 1 phút á mình có thể dùng chức năng mute này, mình mute lại, mà khi mình mute á là nó im luôn các bạn, và các bạn có thể chèn nhạc vào cái này cũng được, để có nghĩa là tạo cái dạng khi mà người ta nghe ví dụ khi người ta nghe cái audio của bạn đó, thì người ta không có nhàm chán, tại vì tự nhiên mình nghe tiếng người nói, ý các bạn hiểu không? Còn các bạn đừng có mute những cái đoạn mà người ta MC nó nói đâu nghe. Ví dụ như giả sử như các bạn mà mute tất cả như vậy là nó im hết á. Đó, bây giờ mình giả sử mình mute tất cả luôn nè, mình chọn tất cả nè, bình thường này ấn space bar sẽ nói nè. alo Rồi mình ấn Ctrl A mình chọn tất cả nè, mình ấn thử mute nè, Ctrl on P đi. Alt key. Menu. Application. Rồi mình ấn chữ M luôn chọn nhanh. M. Leaving menus. Nat 1.mp. Rồi mình ấn space nè. Space. Thấy chưa? Nó im luôn hết các bạn. Space. Đó, có nghĩa là nó xóa luôn cái chỗ nó chỉ còn lại cái thời gian để nó chạy thôi đó. Đó, giống y khi mình chặn cái khoảng lặng vào các bạn. Đó, rồi ok mình ấn undo để cho nó trở lại bình thường. Top. Space. alo Rồi như vậy là cái video hướng dẫn ngày hôm nay về hai vấn đề về support, là đầu tiên là về canh đều hai loa, và cái thứ hai là về cách lọc tiếng ồn trên phần mềm support của mình. Tới đây là xin được tạm dừng. Các bạn nhớ đăng ký like cho mình cái video, những cái video hướng dẫn của mình, để mình có cái động lực mình giúp đỡ hướng dẫn cho các bạn, mình chia sẻ những kiến thức mà mình biết được. Rồi các bạn mà muốn theo dõi được cụ thể những cái phần hướng dẫn về cái thủ thuật về máy tính, hoặc là thủ thuật sử dụng điện thoại cho người khiếm thị, thì các bạn có thể vào cái kênh của mình và vào danh sách phát, chọn cái danh sách phát là thủ thuật máy tính hoặc là thủ thuật sử dụng điện thoại, thì nó sẽ ra rất là nhiều cái video. Rồi xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Alt tab. Ops 20. Stop recording. Checkbox checked.